Mọi người có biết là ngoài uống rượu ra thì mình còn rất là thích uống bia nữa không? Hôm nay dẫn mọi người đi một quán bia craft hơi bị được luôn nha. Chỗ này tên là TT Tap House, nằm ở số 90 đường Nguyễn Văn Thủ, quận 1. Mặc dù logo ở đây là con TT, nhưng mình nghĩ là còn có nghĩa bia ở đây uống vào là TT phê phê mê mê. Hai loại bia mà mình đã uống là Mellow Red và Cloudy Kölsch. Cái loại số 2 thì không biết là đọc đúng không nữa. Cái Mellow Red thì nó có màu đỏ đậm, thành phần là quế và nhục đậu khấu, uống đầm vị, hơi nặng một chút vì độ cồn khá cao. Cái Cloudy Kölsch thì dễ uống, vị thanh, hậu ngọt. Và lúc mà mọi người uống bia craft thì tuyệt đối là không có uống với đá nha. Bởi vì nếu mà đá tan thì sẽ làm mất đi cái hương vị và cái mùi thơm của hoa bia lẫn men bia đặc trưng. Đồ ăn ở đây thì chủ yếu là đồ nhắm, đa phần là đồ chiên. À có cái món ếch này ngon cực kỳ luôn. Không khí ở đây nó cho mình cái cảm giác nó cứ chill chill thế nào. Nói chung là dễ chịu lắm, mọi người cứ tin mình tới thử rồi biết à. Ở đây thì nhiều loại bia lắm, nhưng mà lần sau nói kỹ hơn nha.